Ôi, hôm nay chả biết làm gì thế nhỉ? Đi tìm thằng Long kia xem nó đi đâu rồi nhỉ? Đi thôi. Hãy cho anh xin một lượt thoáng để anh được thôi nhớ em. Hãy cho anh thêm một cảm xúc để tim anh thôi thành chai đá. Và rồi để anh lại yêu lại say với cơn yêu ngày xưa giờ chưa. Giờ này mình phải đi thử vô con của mình thôi. Uầy, mày chả phải thằng Long sao? Sao mày giỏi thế? Mày giỏi thật đấy. Tao lúc nào chả giỏi. Ôi được, mày có dám thách đố với tao không? Bây giờ nhá, tao sẽ làm một cái còn hay hơn mày nhiều. Bây giờ mày nhìn tao làm này. Đi ra đây tao chỉ cho, ra làm cho mày nhìn. Hôm nay tao sẽ biến hóa cho mày xem. Tao sẽ biến một cái ô tô cho mày xem. Mày có tin là tao làm được không? Mày giỏi mày, làm cho tao xem đi. Ok, hôm nay tao sẽ làm cho mày xem luôn. Chuẩn bị nhá, mày nhìn nhá. Mày biến ô tô, mày chỉ biến được một cái bánh xe nữa. Ô, sao hôm nay nó lạ thế nhỉ? Tao lại biến được một cái bánh xe thôi là sao? Thế mày có biết biến không? Mày biến thử tao xem. Tao biến này. Đấy, mày nhìn thấy chưa? Wow, sao mặt đẹp thế? Ôi, ô tô thật nè, bái cẩu ra nè. Sao mày làm giỏi thế? Tao thì lúc nào chả giỏi. Ôi, được. Mày được đấy nhá. Hôm nay tao sẽ biến lại một cái cho mày xem. Mày nhìn nhá. Ôi, mày nhìn thấy chưa? To thế. Ôi, rồi ơi, hóa ra cái này là cái bánh đây. Trời ơi, mất một bánh rồi, sao? Ôi, siêu to chưa? Mày nhìn thấy chưa? Thế này mày đứa này mày còn dám thích đâu. Nó biến đồ ăn với tao không? Được, mày thích thách đấu biến đồ ăn thế gì? Hôm nay tao sẽ dùng hết công phu của tao để biến đồ ăn cho mày xem, cho mày thèm luôn. Thế mày với tao ra bàn chiến trận đi, đi. Đi. Mày thích thì chiều. Đi. Ok, tao chiều mày luôn. Bây giờ tao với mày chọn cái bàn này. Tao với mày sẽ biến được cái bàn này. Thằng nào biến được nhiều với cả thằng nào thua thì thằng đấy phải làm đệ tử. Thằng đấy phải gọi thằng thắng bằng lệ ca. Mình nghe chưa? Nhé. Mày sang bên kia đây, tao sang bên này. Rồi chúng ta biến một cái bàn này. Hôm nay ai sẽ là thằng biến trước đây? Là mày. Hôm nay tôi sẽ cho mày biết sự lợi hại của tao. Tao có một bộ công phu, tao có thể biến ra những đồ ăn hay là những cái gì mình thích thì tôi có thể biến ra. Mày có biết không? Ok. Là cánh cày thôi mà. Ôi, sao lại là cái cục gài như này? Không biến đồ ăn cơ mà. Bây giờ đến lượt mày rồi. Cho tao xem thế nào. Bây giờ đến tao, tao sẽ làm cho mày xem nhá. Đấy, mày thấy chưa? Đây là kem hả? Ôi sao mày giỏi thế nhá? Mày không giỏi hơn tao đâu. Mày xem tao ăn nhá. Ngon thế. Ngon thế.
ngon thế nhờ. Ôi trời ơi. Mình lại biến ra cùng cạch chứ. Biến ra cái kem ngon thật. Cái ngon thế này mày còn thề không? Ngon thế này à? Được thôi, mày dám ăn mày không cho tao ăn đúng không? Bây giờ đường tao sẽ biến lại cho mày xem. Tao sẽ biến cho mày cái kem thật to cho mày xem. Tao sẽ ăn cho mày xem nhá. Mày anh chuẩn bị đây. Đấy, mày nhìn thấy chưa? Có tao có kem này này. Bây giờ tao sẽ bóc cho ăn cho mày xem. Ha ha Tao ha. ăn sao tao chặt thề. Kem này có giống kem của mày không? Oh no. Ngon thế nhỉ? Tao phải thề. Tao phải thề. Sao mà ngon thế? Ngon thế. Ngon thật. Ngon thế. Ăn xong rồi. Tao phải biến lại cho mày. Đây nhá. Mày sẽ biến cái gì đây bây giờ? Tao phải tao lại bé kem. Ok, mời mày. Mày làm đi. Mà xem này. Wow. Kem của tao à. Kem này sao mà ngon thế? Tao ăn với. Mày ăn mày cũng cho tao ăn đâu. Ôi trời ơi. Mày ăn với. Khi mày ăn mày không cho tao ăn đâu. Mày nhìn tao ăn này. Wow, ngon thế. Ngon thế này. Mày còn thề không? Thằng kia nó toàn biến ra đồ ngon. Thế mà mình chẳng biến ra đồ ngon. Bây giờ mình biến lại mới được. Đó, biến lại. Được thôi, mày dám biến xong mày ăn mày không cho tao ăn à? Bây giờ tao sẽ biến lại ở đây ngon hơn cho mày nhìn mà xem. Mày hãy nhìn đây. Ok, mày thử Ai, mày nhìn thấy chưa? Kem này tao giỏi lắm, tao biến lúc nào chả được. Ngon chưa? Ngon như thế này, bây giờ mình bóc ra mà ăn thử xem. Oh no! Ngon thật. Ngon quá. Ui dồi ôi. Này vứt đi. Thằng kia mày thèm chưa? Ha ha. Ngon thật. Tao cũng biết biến. ai chẳng biết biến. Cái này ngon thật. Bây giờ tôi ăn xong rồi, thế nào? Mày có muốn biến hình lại với tao nữa không? Có. Bây giờ tao sẽ biến nhiều hơn. Bây giờ mày sẽ biến nhiều hơn nhá. Ừ. Bây giờ mày thử làm cho tao xem thế nào. Wow. Sao mà nhiều thế? Mày làm kiểu gì làm sao mà nhiều thế? Thì tao giỏi mà. Thằng ngu này mày không biết làm à? Bây giờ tao xem một cái nhá. Thế mày không cho tao ăn đâu. Lần sau tao sẽ cho mày ăn.